Xin chào quý vị khán giả, tôi là giáo sư, tiến sĩ từ kênh Trí Tuệ Tài Chính. Chào mừng các bạn đến với một bài phân tích chuyên sâu, nơi chúng ta sẽ không chỉ nói về tin tức mà nói về bản chất của thị trường. Có một điều rất hay về vàng mà không phải ai ở ngoài kia cũng sẵn lòng chia sẻ cặn kẽ cho các bạn. Người ta thường nói vàng là tài sản của người sợ hãi. Nhưng trong suốt sự nghiệp nghiên cứu của mình, tôi khẳng định với các bạn, đó là một nhận định sai lầm. Vàng không phải là tài sản của sự sợ hãi. Vàng là công cụ của những người hiểu được chu kỳ. Điều gì sẽ xảy ra nếu tôi nói với bạn rằng, trong suốt hơn 100 năm qua, giá của kim loại quý này, bất chấp các cuộc chiến tranh thế giới, các đợt sụp đổ tiền tệ, hay sự trỗi dậy của các đế chế công nghệ, vẫn đang tuân theo một nhịp điệu gần như chính xác đến đáng sợ. Một nhịp điệu kéo dài 16 năm. Bạn có biết không, năm 2001, khi vàng chỉ có giá 250 đô la một ounce, cả thế giới xem nó là một di tích lỗi thời. Đến năm 2011, nó chạm ngưỡng 1.900 đô la, và rồi nó sụp đổ. Năm 2016, khi vàng chạm đáy 1.050 đô la, đám đông lại một lần nữa bỏ chạy. Nhưng hôm nay, khi chúng ta đang ở năm 2025, nó đã vượt qua mốc 4.000 đô la. Đây không phải là sự ngẫu nhiên. Đây là một bản đồ. Rất nhiều chuyên gia ngoài kia không chia sẻ cho bạn tấm bản đồ này, bởi vì họ muốn bạn giao dịch dựa trên tin tức hàng ngày. Nhưng hôm nay, tôi sẽ giải mã toàn bộ bí mật đó, chu kỳ 16 năm của vàng. Tại sao đỉnh sóng thực sự của chu kỳ này vẫn chưa tới? Và tại sao giai đoạn từ 2027 đến 2030 có thể sẽ là giai đoạn quyết định toàn bộ gia tài của bạn trong thập kỷ này? Đừng rời đi, vì phần phân tích lịch sử 100 năm mà tôi sắp trình bày ngay sau đây sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận về kim loại này và về cả cách đồng tiền trong túi của bạn đang vận hành. Trước khi chúng ta đi vào những con số khô khan, hãy để tôi kể cho bạn nghe một câu chuyện. Đây là câu chuyện có thật về một người học trò cũ của tôi. Chúng ta hãy tạm gọi anh ấy là Michael. Năm 2011, Michael là một nhà giao dịch trẻ tuổi, thông minh và cực kỳ tham vọng. Đó là năm mà vàng đạt đỉnh lịch sử 1.900 đô la. Mọi tờ báo, mọi kênh truyền hình đều hét lên rằng vàng sẽ sớm lên 3.000, rồi 5.000 đô la. Michael tin rằng đây là cơ hội đổi đời. Anh ấy dồn toàn bộ tiền tiết kiệm, thậm chí sử dụng đòn bẩy để tất tay vào vàng ở vùng đỉnh. Anh ấy tin mình đang nắm bắt được xu thế của thời đại. Nhưng rồi, điều tàn khốc đã xảy ra. Từ năm 2012 cho đến cuối năm 2015, vàng bước vào một mùa đông hạt nhân. Giá rơi tự do. Michael, giống như hàng triệu người khác, đã cháy tài khoản. Anh ấy mất tất cả. Vài năm sau, khi gặp lại tôi, anh ấy nói với giọng đầy cay đắng, "Thưa giáo sư, thị trường này là một sòng bạc. Nó không có bất kỳ quy luật nào cả." Tôi đã nhìn thẳng vào mắt anh ấy và nói, "Không, Michael, anh không sai về tài sản, anh chỉ sai về thời điểm." Michael đã không hiểu về chu kỳ. Anh ấy mua vào ở giây phút hưng phấn tột độ, ngay khi chu kỳ tăng 11 năm chuẩn bị kết thúc. Anh ấy mua vào đúng giai đoạn phân phối, ngay trước khi chu kỳ điều chỉnh 4 năm bắt đầu. Nỗi đau của Michael, sự mất mát của anh ấy, là bài học điển hình cho hàng triệu nhà đầu tư ngoài kia. Những người chỉ nhìn thấy cái cây là tin tức hàng ngày, mà không nhìn thấy cánh rừng là bức tranh chu kỳ lớn. Họ chạy theo đám đông, họ mua vì lòng tham, và họ bán vì sợ hãi. Nhưng họ không bao giờ chịu lùi lại một bước để nhìn vào tấm bản đồ vĩ mô. Và tấm bản đồ đó, thưa các bạn, chính là chu kỳ 16 năm. Vậy, chu kỳ 16 năm chính xác là gì? Hãy tưởng tượng nó như nhịp thở của thị trường tài chính, hay giống như nhịp đập trái tim của nền kinh tế toàn cầu. Nó không tăng mãi và chắc chắn không giảm mãi. Nó vận hành theo một nhịp điệu đã được thống kê và kiểm chứng qua hơn một thế kỷ dữ liệu. Cấu trúc của nó rất đơn giản nhưng vô cùng mạnh mẽ. Một chu kỳ vàng hoàn chỉnh thường kéo dài khoảng 16 năm. Và nó được chia làm hai pha rõ rệt. Pha đầu tiên là 11 đến 12 năm tăng trưởng mạnh mẽ, và pha thứ hai là 4 đến 5 năm điều chỉnh và tích lũy. Cứ hết 16 năm, một chu kỳ mới lại bắt đầu. Tại sao lại là 11 đến 12 năm tăng trưởng? Đây không phải là một con số ngẫu nhiên. Đây là khoảng thời gian cần thiết để những vết nứt trong hệ thống tài chính tích tụ đủ lớn. Đây là giai đoạn mà sự mất niềm tin vào hệ thống tiền tệ fiat, vào đồng đô la, vào khả năng điều hành của các chính phủ và ngân hàng trung ương lớn dần lên. Nó bắt đầu một cách thầm lặng,
Khi chỉ có những nhà đầu tư thông thái nhận ra và kết thúc bằng một sự bùng nổ hoảng loạn, khi cả đám đông nhận ra đồng tiền của họ đang mất giá. Và tại sao lại là 4 đến 5 năm điều chỉnh? Đây là lúc thị trường thanh lọc. Sau khi sự hưng phấn đạt đỉnh, niềm tin tạm thời được phục hồi. Lãi suất có thể được nâng lên, các chính sách thắt chặt được ban hành, kéo giá vàng trở lại. Đây là giai đoạn mùa đông của vàng, khi những nhà đầu cơ rời bỏ thị trường, chỉ còn lại những nhà đầu tư kiên nhẫn tích lũy. Điều kỳ diệu nhất là, bất kể thế giới thay đổi ra sao, từ khi chúng ta còn dùng bản vị vàng, đến khi Tổng thống Nixon bãi bỏ nó vào năm 1971, bước vào kỷ nguyên tiền pháp định hoàn toàn. Từ thời kỳ chiến tranh lạnh đến sự sụp đổ của bức tường Berlin hay sự bùng nổ của Internet, nhịp điệu cơ bản này vẫn lặp lại một cách đáng kinh ngạc. Nó không phải là một quy luật vật lý như lực hấp dẫn, mà nó là một quy luật về tâm lý con người. Chu kỳ 16 năm này phản ánh chính xác chu kỳ của lòng tham và nỗi sợ hãi của chúng ta, được khuếch đại bởi các chu kỳ nợ và các chính sách tiền tệ. Nó tồn tại bởi vì trí nhớ của con người rất ngắn hạn. Một chu kỳ 16 năm vừa đủ dài để một thế hệ nhà đầu tư mới quên đi nỗi đau của chu kỳ trước. Bây giờ, chúng ta hãy dùng dữ liệu lịch sử để kiểm chứng tấm bản đồ này. Đây là phần quan trọng nhất. Hãy lùi về quá khứ. Chúng ta hãy bắt đầu từ những năm cuối 1960. Từ năm 1968, khi hệ thống Bretton Woods, hệ thống neo đồng đô la vào vàng ở mức 35 đô la một ounce, bắt đầu rạn nứt. Nước Mỹ đã in quá nhiều tiền cho chiến tranh Việt Nam và các chương trình xã hội. Niềm tin bắt đầu lung lay. Vào năm 1971, Tổng thống Nixon đã có một quyết định lịch sử. Ông chính thức cắt đứt mối liên hệ cuối cùng giữa đô la và vàng. Toàn bộ thế giới bước vào một kỷ nguyên thử nghiệm vĩ đại, kỷ nguyên tiền fiat, tiền được tạo ra từ không khí và được hậu thuẫn chỉ bằng niềm tin. Và điều gì đã xảy ra ngay sau đó? Một thập kỷ hỗn loạn, lạm phát phi mã, hai cuộc khủng hoảng dầu mỏ năm 1973 và 1979, bất ổn chính trị toàn cầu. Đó là một thập kỷ của sự sợ hãi. Và vàng đã phản ứng thế nào? Nó bắt đầu chu kỳ tăng trưởng 12 năm của mình. Từ mức giá 35 đô la, nó phi nước đại không ngừng nghỉ, bùng nổ lên mức đỉnh gần 850 đô la một ounce vào tháng 1 năm 1980. Đó là một mức tăng trưởng hơn 2.300%. Đó chính là chu kỳ tăng mạnh đầu tiên trong kỷ nguyên tiền fiat. Nhưng sau đó, bi kịch xảy ra với những người mua ở đỉnh 850 đô la, giống như Michael sau này. Một nhân vật huyền thoại xuất hiện, Paul Volcker, Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ. Ông đã làm điều không tưởng, nâng lãi suất của Mỹ lên 20% để bóp chết lạm phát. Lạm phát đã chết, nhưng cùng với nó, sự hưng phấn dành cho vàng cũng chết theo. Niềm tin vào đồng đô la quyền lực được phục hồi một cách mạnh mẽ. Và thị trường vàng bước vào giai đoạn tiếp theo. Nhiều người nhìn vào giai đoạn từ 1980 đến năm 2001 và nói, đây, chu kỳ đã bị phá vỡ. Vàng đã ngủ đông suốt 20 năm, không phải 4 đến 5 năm. Họ đã nhầm, họ không nhìn kỹ. Nếu phân tích sâu, giai đoạn 1980 đến 1985 là 5 năm điều chỉnh sụp đổ. Nhưng sau đó, từ 1985 đến 1999 là một thị trường gấu kéo dài, một giai đoạn tích lũy siêu dài hạn. Tại sao nó lại kéo dài như vậy, vượt ra ngoài chu kỳ 4 đến 5 năm thông thường? Bởi vì đây là một thời kỳ độc nhất vô nhị trong lịch sử. Đây là thời kỳ của sự tiết chế vĩ đại, The Great Moderation. Đây là thời kỳ chiến tranh lạnh kết thúc, bức tường Berlin sụp đổ. Đây là thời kỳ bùng nổ của toàn cầu hóa và công nghệ thông tin. Niềm tin vào chủ nghĩa tư bản và sự tăng trưởng vô tận, vào thị trường chứng khoán Mỹ, đặc biệt là bong bóng.com, lên cao đến mức không ai cần vàng nữa. Vàng bị coi là di tích của quá khứ, một thứ kim loại vô dụng. Giá vàng đã chạm đáy của sự tuyệt vọng, quanh 250 đô la một ounce vào năm 1999 và một lần nữa vào năm 2001. Đó chính là điểm khởi đầu hoàn hảo cho một chu kỳ mới, khi không còn một ai tin tưởng vào nó nữa. Và rồi, chu kỳ 16 năm hoàn hảo nhất, gần như là sách giáo khoa, đã bắt đầu. Từ cái đáy 250 đô la năm 2001. Điều gì đã kích hoạt nó? Bong bóng.com vỡ tan. Niềm tin vào công nghệ sụp đổ. Tiếp theo là sự kiện 11 tháng 9, kéo nước Mỹ vào hai cuộc chiến tốn kém ở Afghanistan và Iraq, khiến họ phải in tiền. Và đỉnh điểm,
chính là cuộc đại khủng hoảng tài chính toàn cầu năm 2008. Các ngân hàng sụp đổ, hệ thống tài chính đứng bên bờ vực thẳm. Các chính phủ phải tung ra các gói nới lỏng định lượng QE khổng lồ, tức là in hàng nghìn tỷ đô la. Mỗi một cuộc khủng hoảng này, mỗi một sự kiện làm suy yếu niềm tin vào hệ thống, đều là một liều doping cực mạnh cho vàng. Và kết quả là gì? Từ cái đáy 250 đô la năm 2001, vàng bắt đầu chính xác 11 năm tăng trưởng không ngừng nghỉ, đạt đỉnh cao mọi thời đại mới, gần 1.900 đô la vào tháng 9 năm 2011. Bạn thấy quen không? 11 năm tăng trưởng. Và chuyện gì xảy ra tiếp theo? Người bạn Michael của tôi mua vào đúng lúc này. Và ngay lập tức, chu kỳ điều chỉnh 4 năm bắt đầu. Từ cuối 2011, đầu 2012, cho đến cuối năm 2015, vàng rơi vào mùa đông. Nó giảm hơn 45% giá trị, chạm đáy quanh 1.050 đô la vào tháng 12 năm 2015. 11 năm tăng, 2001 đến 2012, 4 năm giảm, 2012 đến 2016. Một chu kỳ 16 năm gần như hoàn hảo về mặt thời gian. Điều này đưa chúng ta đến ngày hôm nay. Chu kỳ hiện tại của chúng ta. Nếu lịch sử là một tấm bản đồ, thì chu kỳ mới của chúng ta đã bắt đầu ở đâu? Chính xác, nó đã bắt đầu từ cái đáy 1.050 đô la vào cuối năm 2015, đầu năm 2016. Nếu chúng ta áp dụng đúng công thức, một giai đoạn tăng trưởng từ 11 đến 12 năm, theo sau là 4 đến 5 năm điều chỉnh. Điều đó có nghĩa là gì? Điều đó có nghĩa là giai đoạn tăng trưởng của chúng ta bắt đầu từ 2016, dự kiến sẽ kéo dài đến khoảng năm 2027, 2028 hoặc 2029 trước khi bước vào giai đoạn điều chỉnh. Và chúng ta đang ở đâu? Chúng ta đang ở năm 2025. Vàng đã tăng từ 1.050 đô la lên trên 4.000 đô la. Chúng ta đang ở năm thứ 9 của chu kỳ tăng 11 đến 12 năm. Chúng ta đang ở nửa sau, nhưng chúng ta chưa đến giai đoạn cuối cùng. Điều gì đã thúc đẩy nó trong 9 năm qua? Hãy nhìn lại xem. Chúng ta có chiến tranh thương mại Mỹ-Trung. Chúng ta có đại dịch Covid-19 năm 2020. Một sự kiện thiên nga đen buộc các chính phủ trên toàn thế giới phải in một lượng tiền lớn chưa từng có trong lịch sử nhân loại. Chúng ta có lạm phát quay trở lại mạnh mẽ nhất trong 40 năm. Chúng ta có các xung đột địa chính trị khốc liệt ở Ukraine và Trung Đông, làm gián đoạn chuỗi cung ứng. Và quan trọng hơn tất cả, chúng ta đang chứng kiến một yếu tố thầm lặng nhưng khổng lồ. Các ngân hàng trung ương trên thế giới, đặc biệt là các quốc gia trong khối BRICS như Trung Quốc, Nga, Ấn Độ, Thổ Nhĩ Kỳ, đang mua vàng với tốc độ kỷ lục. Họ đang làm gì vậy? Họ đang phi đô la hóa. Họ đang âm thầm tích lũy vàng để giảm sự phụ thuộc vào đồng đô la Mỹ. Chu kỳ hiện tại của chúng ta đang được thúc đẩy bởi sự kết hợp của tất cả các yếu tố của chu kỳ 1968 đến 1980, lạm phát, bất ổn chính trị, mất niềm tin vào đô la, và chu kỳ 2001 đến 2011, khủng hoảng nợ, in tiền ồ ạt. Nhưng lần này, quy mô của các vấn đề còn lớn hơn. Nợ công của riêng nước Mỹ đã vượt qua 35.000 tỷ đô la và đang hướng đến 40.000 tỷ. Làm thế nào họ có thể trả được món nợ đó? Chỉ có một cách, tiếp tục in thêm tiền. Đây là lý do tại sao tôi nói với các bạn, những gì chúng ta đã thấy, việc vàng vượt 4.000 đô la, có thể vẫn chưa phải là kết thúc. Nó chỉ là sự khởi đầu của giai đoạn cuối cùng. Trong các chu kỳ giá, 2 đến 3 năm cuối cùng của một thị trường tăng giá luôn là giai đoạn bùng nổ mạnh nhất, phi lý trí nhất. Đó là khi đám đông, những người đã nghi ngờ trong 8 đến 9 năm trước, bắt đầu nhận ra và hoảng loạn mua vào bằng mọi giá. Nếu lịch sử lặp lại, đỉnh sóng thực sự của chu kỳ này sẽ nằm đâu đó trong khoảng thời gian từ 2027 đến 2030. Đây là giai đoạn mà chúng ta có thể chứng kiến những mức giá mà hiện tại chúng ta cho là không tưởng. Nhưng tôi muốn các bạn hiểu rõ điều này. Đừng bao giờ nhìn vào con số 16 năm một cách máy móc. Chu kỳ này không phải là một lời tiên tri ma thuật. Nó là một tấm gương, và nó chỉ phản chiếu một thứ duy nhất, khủng hoảng niềm tin. Vàng không có lãi suất. Bạn không thể ăn nó. Bạn không thể dùng nó để vận hành một nhà máy. Giá trị nội tại của nó, ngoài ngành kim hoàn và công nghiệp, gần như bằng không. Vậy tại sao nó lại có giá trị hàng nghìn tỷ đô la? Tại sao nó lại là tài sản dự trữ của mọi ngân hàng trung ương?
Bởi vì vàng là thứ tài sản duy nhất trên hành tinh này, không phải là lời hứa hay trách nhiệm pháp lý của một ai khác. Hãy suy nghĩ về điều này. Một tờ đô la trong ví của bạn là gì? Nó là một lời hứa của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ. Một khoản tiền gửi ngân hàng là gì? Nó là lời hứa của ngân hàng đó sẽ trả lại tiền cho bạn. Một tờ trái phiếu chính phủ là gì? Nó là lời hứa của chính phủ sẽ trả cả gốc lẫn lãi. Một cổ phiếu là gì? Nó là lời hứa của công ty về lợi nhuận trong tương lai. Toàn bộ hệ thống tài chính của chúng ta được xây dựng trên một mạng lưới chằng chịt các lời hứa. Như một thỏi vàng vật chất mà bạn cầm trong tay, nó không phải là lời hứa của bất kỳ ai. Nó không phụ thuộc vào bất kỳ chính phủ hay ngân hàng nào. Nó là tài sản cuối cùng. Nó là tiền của Chúa. Khi niềm tin vào các lời hứa đó, niềm tin vào đồng tiền giấy, niềm tin vào ngân hàng, niềm tin vào khả năng trả nợ của chính phủ suy giảm, thì giá trị của thứ tài sản duy nhất không phải là lời hứa, tức là vàng, tự động tăng lên. Những gì chúng ta đang chứng kiến, thưa các bạn, không phải là vàng đang trở nên mạnh mẽ hơn, mà là các loại tiền tệ fiat, đặc biệt là đồng đô la, đang trở nên yếu đi. Giá vàng tăng không phải vì bản thân nó tốt lên, mà vì cây thước đo giá trị của nó là đồng đô la đang ngày càng ngắn lại. Như tôi đã nói, với núi nợ khổng lồ, cách duy nhất để các chính phủ thoát nợ là thông qua lạm phát, tức là làm mất giá đồng tiền của chính họ. Vàng được định giá bằng những đồng tiền mất giá đó, tự động phải tăng giá. Đây là thông điệp cốt lõi, vàng không được mua khi mọi người đang hứng khởi và tin tưởng vào tăng trưởng. Vàng được mua khi mọi người đang nghi ngờ và sợ hãi về sự ổn định của hệ thống và thế giới của chúng ta. Hơn bao giờ hết kể từ những năm 1970, đang đầy dẫy sự nghi ngờ. Vậy, biết được tấm bản đồ này, chúng ta, với tư cách là những nhà đầu tư có trí tuệ, nên hành động như thế nào? Chúng ta không phải là những nhà đầu cơ lướt sóng hàng ngày. Chúng ta là những người xây dựng gia tài một cách kiên nhẫn. Chiến lược ở đây rất thực dụng. Đầu tiên, nếu bạn là một nhà đầu tư, hãy xem vàng là một tài sản phòng thủ bắt buộc phải có trong danh mục. Nó là bảo hiểm của bạn cho những kịch bản xấu nhất. Một tỷ lệ phân bổ hợp lý từ 15% đến 25% tổng tài sản vào vàng, có thể là vàng vật chất hoặc các quỹ ETF vàng uy tín, là một chiến lược khôn ngoan để bảo vệ bạn khỏi rủi ro lạm phát và rủi ro hệ thống. Thứ hai, nếu bạn là một người kinh doanh, hãy hiểu chu kỳ vàng để đo nhiệt tâm lý của thị trường. Khi bạn thấy giá vàng tăng nhanh và đột ngột, đó không phải là tín hiệu để bạn nhảy vào mua vàng. Đó là tín hiệu cho thấy niềm tin vào nền kinh tế đang suy giảm. Đó là tín hiệu cho thấy rủi ro đang tăng lên và bạn cần phải cẩn trọng hơn với các quyết định kinh doanh, quản lý dòng tiền chặt chẽ hơn. Và cuối cùng, nếu bạn muốn bảo toàn và gia tăng tài sản, hãy hiểu rằng giai đoạn 2025 đến 2030, tức là nửa sau của chu kỳ tăng này, chính là giai đoạn vàng của vàng. Người hiểu chu kỳ sẽ biết đây là lúc cần xây dựng vị thế một cách chiến lược trong những nhịp điều chỉnh, chứ không phải hoảng loạn chạy theo giá khi nó đã tăng quá nóng. Đừng là Michael của năm 2011, hãy là nhà đầu tư thông thái của năm 2001 hoặc của năm 2016. Hãy mua khi thị trường đang điều chỉnh, khi không ai nói về nó, và khi cả thế giới đang hưng phấn, khi các tài xế taxi cũng bàn luận về việc vàng sẽ lên bao nhiêu, khi chu kỳ 11 đến 12 năm đạt đến đỉnh điểm vào khoảng 2027 đến 2030. Đó là lúc chúng ta, những người hiểu chu kỳ, bắt đầu nghĩ đến việc chốt lời một phần và chuẩn bị cho mùa đông 4 đến 5 năm tiếp theo. Chúng ta đã đi qua một chặng đường dài trong gần 20 phút qua. Chúng ta đã cùng nhau giải mã một trong những bí mật lớn nhất của thị trường. Chúng ta đã thấy rằng giá vàng không di chuyển một cách ngẫu nhiên. Nó tuân theo một nhịp điệu, một bản đồ. Một chu kỳ 16 năm, được thúc đẩy bởi 11 đến 12 năm tăng trưởng do mất niềm tin và 4 đến 5 năm điều chỉnh khi niềm tin tạm thời phục hồi. Chúng ta đã thấy nó diễn ra trong lịch sử, từ 1968 đến 1980. Chúng ta đã thấy giai đoạn tích lũy dài hạn khi thế giới quá lạc quan từ 1980 đến 2001. Chúng ta đã thấy chu kỳ 2001 đến 2016 hoàn hảo như sách giáo khoa, được kích hoạt bởi bong bóng.com và khủng hoảng 2008. Và quan trọng nhất, chúng ta đã xác định được rằng chúng ta đang ở nửa sau của chu kỳ tăng hiện tại, 2016 đến 2032. Đỉnh sóng lớn nhất dự kiến vẫn đang ở phía trước, đâu đó trong khoảng 2027 đến 2030.
Kẻ đầu cơ nhìn vàng như một trò đỏ đen, nhà đầu tư thông thường nhìn vàng như một công cụ bảo hiểm. Còn người có tầm nhìn như các bạn, những khán giả của kênh Trí Tuệ Tài Chính sẽ nhìn vàng như một phép đo chính xác về niềm tin của thế giới vào hệ thống tài chính hiện tại. Chu kỳ 16 năm không chỉ là dữ liệu khô khan, nó là một bản đồ sinh tồn tài chính. Hiểu nó, bạn sẽ không sợ hãi khi khủng hoảng ập đến, bạn sẽ không hoang mang khi thị trường điều chỉnh. Và khi cả thế giới run rẩy vì sợ hãi, bạn sẽ mỉm cười. Bởi vì bạn biết, bạn đang ở đúng phía của chu kỳ. Thông điệp cuối cùng tôi muốn gửi đến bạn, đừng bao giờ đầu tư vào bất cứ thứ gì bạn không hiểu. Nhưng ngày hôm nay, bạn đã hiểu một trong những quy luật vận hành ngầm quan trọng nhất của thị trường vàng. Hãy sử dụng kiến thức này một cách khôn ngoan. Đầu tư không phải là một trò may rủi, mà là một cuộc chơi của tri thức, của tầm nhìn và quan trọng nhất, của sự kiên nhẫn. Nếu bạn muốn tiếp tục cập nhật những phân tích tài chính chuyên sâu, chuẩn xác và đi trước thị trường như thế này, hãy nhấn nút đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính ngay bây giờ và bật chuông thông báo. Bởi vì trong video tiếp theo, chúng ta sẽ phân tích một chủ đề còn nóng hơn: liệu sự trỗi dậy của các đồng tiền kỹ thuật số có phá vỡ chu kỳ 16 năm của vàng hay không? Đừng bỏ lỡ. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.